Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một cách hấp xôi mới, rất nhanh, không cần phải ngâm nếp qua đêm, không cần lo canh nước như cách nấu với nồi cơm điện. Chỉ cần 15 phút là bạn đã có ngay món xôi hấp ngon lành. Với cách làm này, xôi vẫn giữ được độ mềm dù để qua ngày hay là để trong tủ lạnh. Mỗi lần ăn các bạn chỉ cần quay trong lò vi sóng là xôi lại mềm ngon như mới. Nào cùng mình vào bếp làm ngay món ăn này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có 500g gạo nếp. Các bạn sử dụng nếp ngỗng hoặc là nếp cái hoa vàng. Mình dùng nếp mới để xôi hấp được thơm và mềm ngon hơn nha. Nếp này mình đã đem đi vo sạch. Mình không nên ngâm nếp nha. Vo gạo nếp xong thì mình phải làm liền nha các bạn. Không nên để lâu. Nước nó ngấm vào trong gạo sẽ làm xôi sau khi hấp xong bị gãy, không còn nguyên hạt nữa nha. Cứ mỗi 500g gạo nếp mình sẽ dùng 450ml nước cốt dừa. Ở đây mình dùng coconut milk, loại đóng hộp như thế này. Nếu bạn dùng hộp dừa lon thì nó sẽ đặc hơn. Mình sẽ pha 2 phần nước cốt dừa với 1 phần nước. Tổng lượng nước là 450ml. Tùy loại nếp mới cũ có độ nở khác nhau mà lượng nước sẽ dao động từ 400 cho tới 450ml nha các bạn. Cho vào 450ml nước dừa vào trong chảo nè. Sau đó thì mình đổ hết 500g nếp vào và mình bật lửa nhỏ. Mình xào nếp trên lửa nhỏ từ từ cho đến khi phần nước dừa rút hết vào trong nếp nha. Mình làm 2 phần nếp, một mẻ là màu trắng, còn một mẻ là màu tím. Với phần xôi màu tím này thì mình sẽ pha thêm một chút màu tím thực phẩm vào trong nước cốt dừa. Nếu bạn làm xôi lá dứa thì mình cũng xay nước lá dứa và mình trộn vào nước cốt dừa sao cho lượng nước đủ 450ml nha các bạn. Và mình cũng cho nếp lên bếp và mình đổ hết lượng nước cốt dừa vào. Mình cũng bật bếp và xào nếp trên lửa nhỏ nha. Mình xào chỉ khoảng 3 đến 5 phút là lượng nước cốt dừa đã rút vào trong gạo nếp rồi. Đảo lên thấy không còn nước ở trong chảo nữa là được nha các bạn. Bây giờ mình tiếp tục cho số gạo nếp vừa xào qua một cái xửng hấp. Dưới đáy xửng mình lót thêm một tấm lưới chống dính như thế này ha. Nếu không có lưới chống dính như mình thì các bạn có thể lót một miếng vải mùng cũng được nha. Và mình tiếp tục hấp xôi với lửa trung bình trong khoảng từ 10 đến 15 phút. Thêm một ít lá dứa vào để cho xôi của mình được thơm hơn nha. Sau khoảng thời gian trên thì mình mở nắp xôi ra thăm chừng. Lúc này xôi đã gần chín rồi. Mình pha 3 muỗng canh đường với nửa muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh nước nóng. Khuấy cho đường tan và muối tan. Sau đó mình dùng muỗng rưới từng chút nước đường cho đều khắp mặt xôi. Sau đó mình nhanh tay xới đều xôi. Đậy nắp xửng và mình hấp tiếp trong 5 phút nữa rồi tắt bếp. Nếu các bạn không dùng nước cốt dừa để xào nếp mà dùng nước á, thì trong bước này mình rưới thêm một ít dầu dừa và trộn đều lên để cho nếp được bóng và thơm hơn nhé. Bây giờ thì nếp của mình đã chín rồi đây các bạn. Xôi mềm, ngậm đủ nước, cho nên mình để lâu cũng không bị khô đâu nha. Để tủ lạnh hay để qua ngày, khi hấp lại hay quay nóng trong lò vi sóng, xôi vẫn mềm ngon như mới. Hạt xôi mềm, thơm mùi nước cốt dừa nhưng không bị bể nát, vẫn giữ được nguyên hạt nè. Xôi dẻo nhưng không bị nhão. Nếu bạn thích ăn xôi nhưng chưa kịp ngâm nếp thì mình làm ngay theo cách này nhé. Vừa tiết kiệm thời gian lại ngon vô cùng. Không phải lo canh nước như là nấu xôi trong nồi cơm điện hay là tốn thời gian ngâm nếp qua đêm.
Bữa sáng chuẩn bị một đĩa xôi ăn kèm với chà bông, rắc thêm một ít hành phi, còn gì bằng. Chúc các bạn làm thành công với món xôi hấp cấp tốc này nhé. Nếu thích video này, hãy cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem nhé. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.